cọc hoài không cười là cười to quá nó nó cục mà con cười. Ai vậy? Ai nít cục nữa rồi? Nó cục to ấy. Ông bác ơi. Ông bác à. Ơi. Ông bác à. Ông bác ơi. Pháo bông nữa. Ai vậy hả? Ai mà tới tuổi vậy? Nó còn rồi. Hả? Ai vậy? Ông Bon á hả? Tưởng ông màu da hồi nãy em lấy áo là trên này nó cười được Bon. Ông Bon ơi. Nó cục hoài à.